xem là cái độ phổ biến của các đơn vị khi mà họ sử dụng trên cấp độ 4 như thế nào. Đây là cấp độ 4 lần đầu, lần 1 hoặc là lần 2 của các liên minh rồi chẳng hạn, ví dụ như thế, thì đơn vị của họ như thế nào. Ví dụ như ở S84 này thì họ vẫn đang sử dụng SH rất là nhiều. Đấy, SH nhiều cộng với lại pháo, đúng không? Các đơn vị xe tăng hạng nhẹ. Tức là mình thấy là có rất nhiều sự đa dạng. Cũng có những người chơi bộ binh này, đấy, rồi pháo, bộ binh, rồi dàn phóng tên lửa, rất nhiều. Mình thấy là rất là đa dạng. Thế thì trong giai đoạn này thì mình thấy là hiện tại là có cái gì thì mình chơi cái đó thôi, đúng không? Mình dồn được một đơn vị nào thì mình cho nó đơn vị đấy lên level cao nhất. Đầu tư cờ lê, đầu tư linh kiện cho đơn vị đó, sau đó dắt ra chiến trường đấm nhau thôi. Còn lại thì để ở nhà thôi cho nó đẹp, chứ đừng có lôi ra đánh nhau, bởi vì như thế nó rất đuối. Trừ có những đơn vị mà cực kỳ khỏe, cả các bạn có ít đầu tư vẫn chơi được, thì mình mới lôi ra thôi. Như bên này đang có một rally bộ binh này, bộ binh chơi tầm này thì nó có khá là nhiều thiên binh, khá là nhiều thiên binh ở cái tầm chơi này, bởi vì là có rất nhiều người chơi xe tăng hạng nặng, thì người ta sẽ counter tốt những đơn vị bộ binh. Đó. Rồi bên phía STFU chơi nguyên một cây Mỹ, một rally của Mỹ luôn, L Mỹ rồi M Mỹ rồi Diệp Tăng Mỹ, rất nhiều người chơi thích đơn vị Mỹ. Đó. Trong khi đó thì ALP thì có cả SH pháo Mỹ là SH. Đó. Chơi rất là đặc sắc. Bên này cũng vậy, pháo hết. Đó. Pháo dàn trải ra rất nhiều đơn vị. Lực chiến của căn cứ mới chỉ có thế này thôi, nó có thể khiến mình nhớ lại thời kỳ ngày xưa mình chơi game, cũng chỉ nhà con này thôi, nhìn mà lăn năng ra đấm nhau. Đấy. Thế thì nó có một cái câu chuyện là khi mà ở cái thời điểm mà 75 ngày giao thoa 75 ngày ấy, giao thoa 75 ngày thì khi mà người chơi có đủ tiềm lực để đầu tư lên đơn vị hiện đại thì cái tốc độ phát triển của đơn vị nó nhanh hơn tốc độ cứng của căn cứ. Thế thành ra là cái giai đoạn giao thoa đấy căn cứ khá là mềm, khá là yếu. Đó cũng là cái thời điểm để tạo điều kiện thuận lợi cho những cái đơn vị cơ động có thể thể hiện được cái sự càn lướt của mình. Mình có viết guide cho group, nó có một cái chiến thuật gọi là chiến thuật sóng thần. Sóng thần đấy là nó ào ra như các đợt sóng, nó ào một loạt qua, nó quét một lượt, sau đó nó lại quay trở lại, và lại ào ra thêm một lần nữa, thế là sạch. Đấy là chiến thuật sóng thần, đánh nhanh tiêu diệt gọn, đánh rất nhanh. Nên là cái giai đoạn giao thoa giữa cái đơn vị cổ điển và khi có xuất hiện đơn vị hiện đại thì những cái đơn vị hiện đại mạnh mẽ, ví dụ như là MBT cái thời điểm mà mới xuất hiện ấy, đó, nhà nó chưa cứng được thì MB nó phát triển được thành một cái đơn vị gọi là khủng khiếp đối với các căn cứ. Ví dụ như các bạn cứ hình dung những căn cứ nó chỉ có khoảng độ 18, 19, 20 triệu lực chiến. Trong khi đó một cái con MBT của bạn được đầu tư tốt, nó đã có lực chiến khoảng 10 triệu, 12 triệu rồi. Thì một đoàn rally MBT 15 con nó rũi nhanh lắm, rũi cực kỳ nhanh, nó đẩy nhanh. Thế thì ví dụ như trong cái tình huống này mà các bạn chơi đẩy nhanh được các cái căn cứ này, chạy đẩy được hết đây thì địch nó sẽ không thể tụ được quân đứng ở ngoài chờ sẵn bạn như thế này được. Đấy là cái lợi thế. Đó. Chẳng qua là gì, do nó đã đứng đợi sẵn bạn. Bạn phải mất thời gian huấn luyện quân đội, còn người ta có phải mất thời gian đâu. Bạn cứ có được rally nào ra thì địch đem chết hết. Cho nên là bạn không đẩy được nhà. Mà không đẩy được nhà thì địch nó cứ đẻ quân liên tục. Nó cứ đẻ quân thế thôi, đợi bạn ra là bạn lại gọi là hiếm kill, rất là khó triển khai cái thế trận, nó là lý do đó. Cho nên là cái giai đoạn đầu đó thì MBT nó thể hiện sức mạnh cực kỳ lớn. Cũng phải đến mùa tiếp theo thì trực thăng nó mới khỏe được. Thì mùa tiếp theo trực thăng nó khỏe lên thì nó bắt đầu counter lại cái đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực. Thì dần dần là xe tăng chiến đấu chủ lực nó sẽ mất dần thay thế bằng đó là xe tăng, là trực thăng. Đấy. Thì sau cái giai đoạn khoảng độ 3-4 mùa L4, có khi có nhiều chiến trường nó phải đến mùa thứ 5 ở trên cấp độ 4. Thì bắt đầu là dần người ta sẽ thấy nhiều đơn vị xe tăng hạng nhẹ trở lại để khắc chế lại đơn vị trực thăng. Lúc đó thì xe tăng hạng nhẹ nó đủ độ chín, đủ tướng, đủ linh kiện, đủ độ cứng. Bắt đầu thế đấy. Bắt đầu là xe tăng hạng nhẹ bắt đầu xuất hiện nhiều. Và cuối cùng là sự xuất hiện của bộ binh. Lúc đấy là người ta sẽ phải chơi một cái đơn vị nào đó vừa đủ độ cứng để có thể sống sót trước các căn cứ, vừa đủ độ cứng để
có thể khắc chế được trực thăng, được xe tăng hạng nhẹ. Đó, thì lúc đó chỉ có MB hoặc là bộ binh thôi. Đấy, thì những người chơi bộ binh đến cái giai đoạn đó nó mới gọi là đỉnh cao của bộ binh. Đấy, như SH thì chỉ giai đoạn này thôi, nhưng mà nó đến giai đoạn hiện đại rất sớm, mà lên đến đơn vị hiện đại cái thì sức chống chịu của SH nó khá đuối. Mới lên cái thời điểm mới lên hiện đại thì SH khá là phế, tốc độ thì chậm, giáp thì không thực sự cứng. Hỏa lực trông thì rất to nhưng mà tốc độ bắn chậm, thế thành ra là tổng sát thương mà mình có thể gây ra cho kẻ địch nó cũng ít hơn so với những đơn vị khác. Cho nên là mới xuất hiện đơn vị hiện đại người ta sẽ không chọn SH, mà sau này càng về sau này người ta mới bắt đầu lại thấy có đơn vị SH xuất hiện trở lại, cùng với kết hợp với bộ binh để làm cái nhiệm vụ là tăng cơ. Cho nên là gì, nhiều người mới đang trải qua được cái giai đoạn thịnh vượng của trực thăng và xe tăng hạng nhẹ, cho nên là cứ nghĩ các cái đơn vị đấy là cực kỳ bá đạo và bắt đầu chửi, mình gọi là chửi luôn, là những người chơi bộ binh là phế này, những người chơi pháo cũng phế này, ví dụ thế, chửi hết. Là chỉ có heli mới là chân ái thôi, chỉ có xe tăng hạng nhẹ mới là chân lý thôi. Và khuyên lúc đó bắt đầu lên diễn đàn và khuyên cho tất cả những người chơi khác, những người chơi ở các máy chủ mới là cứ heli mà tướng mà dã, cứ xe tăng hạng nhẹ mà chơi chẳng hạn, mỗi 2 đơn vị đó thôi. Kiểu vậy. Nhiều người sẽ bảo chơi bộ binh làm gì phế loài, kiếm được kill đâu, nhưng đấy là cái thời kỳ của bạn. Nhưng sau này bạn sẽ trải nghiệm đến cấp độ mà heli chỉ dám đứng nhìn các căn cứ thôi. Heli không thể dũi nhà giống như cái thời kỳ ban đầu mà bạn nâng được con heli được. Khi mà bạn nâng được con heli lên đến 9.1, bạn cảm thấy nó rất là khỏe, rất là sướng, bay nhảy vượt địa hình. Nhưng mà khi bạn lên đến 9.2, bạn mới bắt đầu thấy là cái căn cứ của đối phương nó cứng hơn. Một đoàn heli dũi nhà thì hao lắm, hao quân lắm. Dũi thì vẫn dũi được thôi nhưng nó hao, mà bạn cứ dũi như vậy nó hao lính, rồi sau này hết lính rồi thì bạn lại ngồi nhìn. Đấy, và dần dần đến cái thời khắc mà heli không thể nào mà dũi được nữa. Heli lúc ấy chỉ đợi thôi, chỉ cứ vây quanh các căn cứ thôi và đợi pháo. Thế bây giờ pháo cũng phải đợi một cái người nào đó phát động tấn công trước. Heli thì bảo là tao thì yếu lắm, không thể tấn công trước được. Bắt đầu lúc đó là gì? Các sĩ quan mới bắt đầu nhận ra vấn đề là bộ binh ở đâu, MBT ở đâu, rồi ai có SH thì lôi ra đi, rồi bộ binh đâu rồi rất nhiều những cái lần cầu cứu là anh em ai có bộ binh thì lên đi. Lúc đấy bảo nghiên cứu không có đồ nhưng mà không có nghiên cứu. Đó là một vài cái chia sẻ của mình về cái tình thế diễn biến của các đơn vị quân đội ở trong cái trò chơi game này. Và suy cho cùng đến cuối cùng là đơn vị nào nó cũng có thế mạnh của nó. Quan trọng bạn đầu tư đồ đạc đến đâu, sĩ quan như thế nào, nghiên cứu ra làm sao, và cách sử dụng đơn vị đấy như thế nào trong một cuộc chiến. Nhớ nhé, là cách sử dụng đơn vị đấy như thế nào trong một cuộc chiến. Thì bạn vận dụng tốt cái ưu điểm của nó thì sẽ thấy nó hay. Còn bạn cứ mang những cái nhược điểm của nó để so sánh với ưu điểm của đối thủ thì sẽ không bao giờ thấy đơn vị nào hay cả. Và sau rồi bạn sẽ thấy là kể cả bạn cầm trực thăng đi, bạn nghĩ là nhà phát hành có sự thiên vị, thì nhà phát hành đẩy mình chơi trực thăng xong đến lúc là vừa nâng được đơn vị trực thăng thì nó ra một cái con sĩ quan khác, nó ra một cái tướng khác, khiến cho trực thăng không thể nào đấu lại các đơn vị khác, và bạn nghĩ rằng là nó phế. Bắt đầu là đòi đổi ngựa, bắt đầu đòi reset tướng, rồi đòi đổi xe, đòi đổi các thể loại. Đấy, bởi vì bạn không chấp nhận một điều là cái sự tiến hóa của các đơn vị nó có giai đoạn của nó. Và bạn nghĩ, bạn lúc nào cũng muốn là mình chơi cái đơn vị của mình là phải bá đạo từ đầu game đến cuối game. Giờ muốn đơn vị nào cũng bá, thời điểm nào cũng bá đạo thì ai người ta chơi cái đơn vị khác nữa. Ok, 84 này không thể đánh nhau ra ngoài, bây giờ đang livestream thì cố gắng là đẩy ra ngoài đi chứ.